Cuộc chơi công nghệ quân sự toàn cầu đang bị đảo lộn hoàn toàn bởi những chiếc máy bay không người lái nhỏ bé nhưng mang sức hủy diệt kinh hoàng, khiến cho ngay cả bộ lầu năm góc của nước Mỹ cũng phải toát mồ hôi hột. Đang yên đang lành thì tỉnh Điện Biên của nước ta bỗng nhiên được chọn mặt gửi vàng để trở thành phòng thí nghiệm pháp lý đầu tiên cho các thiết bị bay không người lái này, khiến cho giới quan sát chiến lược không khỏi giật mình thán phục. Để mà hiểu được cái bước đi cờ tàn này của nhà nước ta thì anh em mình phải ngó sang cái chảo lửa Đông Âu và Trung Đông, nơi mà những chiếc máy bay không người lái đang thay đổi hoàn toàn cục diện chiến tranh hiện đại. Nước Nga dưới sự leo lái của Tổng thống Putin, dẫu đang bị phương Tây cấm vận bùa vây đủ đường, nhưng họ vẫn lì lợm tung ra hàng vạn chiếc máy bay không người lái, đập nát hệ thống phòng không đắt đỏ của đối phương. Nhìn sang người bạn thân thiết của họ là Cộng hòa Hồi giáo Iran thì lại càng phải nể phục hơn nữa khi đất nước này vươn lên thành một thế lực xuất khẩu máy bay không người lái hàng đầu thế giới, bất chấp hàng rào cấm vận khốc liệt của Washington. Những cỗ máy bay không người lái của Iran dẫu rẻ tiền và không có ngoại hình bóng bẩy nhưng lại mang đến hiệu quả thực chiến cực kỳ đáng sợ, khiến cho các siêu cường phương Tây phải mất ăn mất ngủ tìm cách đối phó trong vô vọng. Sự đời oái oăm ở cái chỗ là người Mỹ cứ vỗ ngực tự xưng là anh cả của công nghệ toàn cầu nhưng bây giờ lại đang phải loay hoay tìm cách mua linh kiện giá rẻ từ châu Á để bù đắp cho sự thiếu hụt trong dây chuyền sản xuất vũ khí của mình. Chính cái sự bùng nổ không thể kiểm soát của máy bay không người lái trên thế giới đã buộc các nhà hoạch định chính sách của nước Việt Nam ta phải nhanh chóng xắn tay áo lên để đưa bộ môn này vào khuôn khổ quản lý nhà nước. Việc lựa chọn tỉnh Điện Biên làm nơi thí điểm cho các hành lang pháp lý về máy bay không người lái tuyệt đối không phải là một quyết định ngẫu hứng bốc đồng mà là một nước cờ được tính toán vô cùng chi ly và sâu sắc. Tỉnh Điện Biên sở hữu một địa hình đồi núi hiểm trở bậc nhất của vùng Tây Bắc với những thung lũng sâu hun hút và những đỉnh núi cao chót vót che khuất hoàn toàn sóng liên lạc vô tuyến thông thường. Nếu như một chiếc máy bay không người lái có thể hoạt động trơn tru và giữ được kết nối ổn định tại một địa hình phức tạp như tỉnh Điện Biên, thì nó hoàn toàn có thể tự tin bay lượn ở bất kỳ một tỉnh thành nào khác trên cả nước. Thêm vào đó thì tỉnh Điện Biên còn nắm giữ một vị trí địa chính trị cực kỳ nhạy cảm khi có đường biên giới giáp ranh với cả nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào và nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa. Bức tranh an ninh biên giới luôn đòi hỏi một sự giám sát chặt chẽ ngày đêm, nhưng nếu cứ bắt các chiến sĩ biên phòng phải cắt rừng lội suối tuần tra thủ công thì thực sự là một sự bào mòn sức lực quá mức cần thiết. Thay vì thế thì việc triển khai các phi đội máy bay không người lái để tuần tra dọc theo đường biên giới sẽ giúp cho lực lượng vũ trang của chúng ta nắm bắt tình hình một cách nhanh chóng và chính xác đến từng mét vuông đất. Đây chính là minh chứng sống động nhất cho tư duy lấy kinh tế đi đôi với an ninh khi mà công nghệ tiên tiến vừa phục vụ cho dân sinh lại vừa tạo ra một lá chắn thép vô hình bảo vệ vững chắc chủ quyền lãnh thổ. Nhưng mọi chuyện không chỉ dừng lại ở vấn đề an ninh quốc phòng mà cái đích nhắm tới lớn hơn của phòng thí nghiệm pháp lý này chính là việc mở đường cho nền kinh tế thương mại phát triển bứt phá trong thập kỷ tới. Ở những bản làng vùng sâu vùng xa của tỉnh Điện Biên thì việc vận chuyển một liều vaccine hay một túi máu cấp cứu vào mùa mưa lũ thường phải đánh đổi bằng mồ hôi và nước mắt của đội ngũ y tế. Sự xuất hiện của máy bay không người lái mang theo hàng hóa y tế bay thẳng qua những con đèo sạt lở để vứt hàng cứu trợ xuống cho bà con chính là một bài toán nhân đạo mang tầm vóc lịch sử mà chúng ta đang nỗ lực hiện thực hóa. Để làm được cái điều kỳ diệu đó thì chúng ta không thể cứ nhắm mắt làm liều mà buộc phải có những quy định pháp luật rõ ràng để phân luồng đường bay và cấp phép hoạt động cho từng loại phương tiện trên không. Chứ bây giờ ông nào cũng có tiền mua một chiếc máy bay không người lái rồi cứ thế tung lên trời để quay phim chụp ảnh thì chắc chắn sẽ dẫn đến cảnh đâm va lộn xộn và uy hiếp nghiêm trọng đến an toàn của hàng không dân dụng. Không thể để cho một bầu trời trong xanh của Tổ quốc lại biến thành một cái chợ nổi trên không, không có luật lệ, giống như tình trạng giao thông bát nháo ở một số quốc gia đang phát triển khác. Chính quyền nước ta đang vận dụng nghệ thuật ngoại giao cây tre một cách cực kỳ tinh tế khi không hùa theo bất kỳ phe phái nào trong cuộc chạy đua vũ trang trên thế giới mà âm thầm tự xây dựng năng lực làm chủ công nghệ nội địa. Chúng ta sẵn sàng cử người đi học hỏi kinh nghiệm điều hành và quản lý bầu trời từ những cường quốc sừng sỏ nhất nhưng tuyệt đối tuân thủ nguyên tắc 4-0 để không tự biến mình thành con cờ trên bàn cờ địa chính trị của họ. Không tham gia liên minh quân sự và không cho nước ngoài đặt căn cứ quân sự chính là cái kim chỉ nam để nước Việt Nam ta hiên ngang đứng vững giữa những cơn cuồng phong của thời cuộc đầy rẫy sự lọc lừa. Sự im lặng của nhà nước ta trước những đòn trừng phạt qua lại giữa nước Mỹ và nước Trung Quốc trong mảng công nghệ cao không phải là sự hèn nhát mà là một trạng thái ẩn mình chờ thời để tích lũy nội lực. Bới móc lại những trang sử vàng trói lọi thì chiến thắng Điện Biên Phủ chấn động địa cầu vào năm 1954 đã dạy cho chúng ta một bài học xương máu về sự sáng tạo trong việc tổ chức hậu cần và tiếp tế.
Ngày xưa ông cha ta phải dùng xe đạp thồ để kéo pháo qua những con dốc dựng đứng, thì ngày nay con cháu lại đang dùng những con chip điện tử tinh vi để điều khiển những chiếc máy bay không người lái xuyên qua những đám mây mù. Tinh thần Điện Biên năm xưa vẫn đang cháy hừng hực trong từng đường lối chính sách của nhà nước, nhưng thay vì dùng sức người đổ máu thì chúng ta đang dùng trí tuệ và công nghệ để giải bài toán chinh phục thiên nhiên khắc nghiệt. Nhìn sang nước Trung Quốc ở ngay sát vách, thì họ đã đi trước chúng ta một bước khá dài trong việc thương mại hóa máy bay không người lái để giao hàng hóa thực phẩm tận cửa cho người dân ở các thành phố sầm uất. Việc quan sát người hàng xóm khổng lồ này vận hành các hành lang bay tốc độ thấp đã cung cấp cho chúng ta một kho tàng kinh nghiệm quý báu để không dẫm phải những vết xe đổ trong công tác quản lý an toàn không gian. Nhưng sự đời khốn nạn ở chỗ là nếu như chúng ta cứ phụ thuộc hoàn toàn vào thiết bị nhập khẩu từ nước ngoài thì chẳng khác nào tự giao nộp chìa khóa bầu trời của mình cho kẻ khác nắm giữ. Nếu như xảy ra một cuộc xung đột không mong muốn thì đối phương chỉ cần ngồi ở nhà, bấm nút tắt phần mềm định vị là toàn bộ hệ thống máy bay không người lái của chúng ta sẽ biến thành những cục sắt vụn nằm chết dí trên mặt đất. Chính vì thế nên bên cạnh việc ban hành hành lang pháp lý thì nhà nước cũng đang trải thảm đỏ để thu hút các dòng vốn đầu tư và chất xám của các chuyên gia công nghệ nhằm tự chủ 100% dây chuyền sản xuất nội địa. Phòng thí nghiệm pháp lý tại tỉnh Điện Biên chính là nơi để các kỹ sư của chúng ta thử nghiệm những bộ quy tắc về mã hóa tín hiệu chống nhiễu sóng và ngăn chặn nguy cơ bị cướp quyền điều khiển từ các tin tặc có ý đồ thù địch. Hãy thử tưởng tượng, một ngày đẹp trời nào đó, hàng nghìn chiếc máy bay không người lái đang giao hàng bị kẻ xấu hack hệ thống, rồi lao thẳng vào các công trình trọng điểm quốc gia, thì hậu quả sẽ tàn khốc đến mức nào? Để ngăn chặn kịch bản tận thế đó, thì ngay từ bây giờ chúng ta phải đưa mọi thứ vào khuôn khổ của pháp luật và bắt buộc tất cả các cá nhân tổ chức sở hữu thiết bị bay phải đăng ký mã số định danh rõ ràng. Việc thu thập dữ liệu bay và kiểm soát tuyến đường tại tỉnh Điện Biên sẽ tạo ra một bộ khung pháp lý vững chắc để sau này nhân rộng ra khu vực đồng bằng sông Hồng hay khu vực đồng bằng sông Cửu Long một cách trơn tru nhất. Ngành nông nghiệp nước ta cũng đang khao khát ứng dụng máy bay không người lái để phun thuốc trừ sâu và gieo hạt giống nhằm giải phóng sức lao động cho những người nông dân đang ngày đêm bán mặt cho đất bán lưng cho trời. Nhưng ngặt một nỗi là luật pháp hiện tại vẫn còn quá nhiều điểm nghẽn, khiến cho các hợp tác xã nông nghiệp không dám vung tiền đầu tư mạnh tay vì sợ vi phạm các quy định về độ cao và vùng cấm bay vô tình được giăng ra khắp nơi. Khi mà cái nút thắt pháp lý ở tỉnh Điện Biên được gỡ bỏ thì nó sẽ tạo ra một hiệu ứng dây chuyền kéo theo hàng loạt các quỹ đầu tư mạo hiểm, giải tiền vào các công ty khởi nghiệp công nghệ không gian của người Việt. Lúc đó thì bức tranh kinh tế của chúng ta sẽ không chỉ gói gọn trong việc gia công giày da hay lắp ráp điện thoại nữa, mà sẽ vươn lên thành một trung tâm cung cấp dịch vụ máy bay không người lái hàng đầu của khu vực Đông Nam Á. Trong một thế giới đầy rẫy sự lừa lọc và các cường quốc cứ hở ra là đòi cấm vận nhau, thì việc tự lực tự cường về mặt pháp lý và công nghệ chính là chiếc phao cứu sinh duy nhất để chúng ta không bị nhấn chìm. Tổng thống Donald Trump từng mạnh miệng tuyên bố sẽ làm cho nước Mỹ vĩ đại trở lại bằng cách mang các nhà máy sản xuất về nước, nhưng lại quên mất rằng hệ sinh thái linh kiện giá rẻ ở châu Á mới là thứ đang nuôi sống nền công nghiệp của họ. Việc các quốc gia cứ đóng cửa trừng phạt lẫn nhau chỉ làm đứt gãy chuỗi cung ứng toàn cầu và tạo ra một cơ hội bằng vàng để những đất nước có nền ngoại giao linh hoạt như Việt Nam ta nhảy vào lấp đầy những khoảng trống thị trường béo bở. Chúng ta vừa làm ăn buôn bán sòng phẳng với nước Mỹ, lại vừa giữ được mối quan hệ tốt đẹp với nước Trung Quốc và nước Nga để khai thác tối đa nguồn lực chất xám nhằm vun đắp cho tương lai của đất nước mình. Mọi lợi ích kinh tế thu về cuối cùng đều phải phục vụ cho mục tiêu cốt lõi là bảo vệ vững chắc từng tấc đất thiêng liêng của Tổ quốc và không bao giờ để cho người dân phải sống trong cảnh lầm than vì khói lửa chiến tranh. Các chuyên gia quân sự phương Tây dẫu có kiêu ngạo đến đâu thì cũng phải ngả mũ cúi chào trước khả năng thích ứng cực kỳ nhanh nhạy của nhà nước Việt Nam trong việc tiếp thu và điều chỉnh pháp luật để bắt kịp với kỷ nguyên số. Thay vì sợ hãi cấm đoán một cách cực đoan thì chúng ta chọn cách đối mặt trực diện và xây dựng các rào cản kỹ thuật khôn ngoan để ép các ông lớn công nghệ nước ngoài phải tuân thủ luật chơi do chính chúng ta đặt ra. Cuộc thí điểm lịch sử tại vùng rừng núi tỉnh Điện Biên sẽ còn được nhắc đến rất nhiều trong các tài liệu giảng dạy về quản lý công nhà nước như một bước ngoặt định hình lại tư duy kiểm soát không gian sinh tồn mới của dân tộc. Đã qua rồi cái thời kỳ mà các ông Tây mũi lõ mang đồ chơi sang đây để lòe bịp và áp đặt tiêu chuẩn kỹ thuật, bởi vì bây giờ người Việt đã tự tin vạch ra bầu trời của riêng mình và tự viết lên những bộ luật mang đậm tính thực tiễn. Câu chuyện về sự lột xác cực kỳ ngoạn mục của những cỗ xe tăng lội nước hạng nhẹ Tâm 76 cũ kỹ trong biên chế của quân đội Việt Nam đang thực sự khiến cho giới chuyên gia quân sự trên toàn thế giới phải tròn mắt ngạc nhiên.
Những cỗ máy chiến tranh tưởng chừng như chỉ còn chờ ngày được đưa vào viện bảo tàng để nghỉ hưu này, bỗng nhiên được các kỹ sư quân sự của nhà nước ta đắp lên những lớp công nghệ tối tân nhất để biến thành một con quái vật thực sự trên chiến trường. Từ cái bài học nhãn tiền của nước Nga trên chiến trường Ukraine thì quay trở lại câu chuyện của sân nhà mới, thấy được tầm nhìn vượt thời đại và sự tính toán cực kỳ khôn khéo của giới lãnh đạo quân sự Việt Nam trong việc quản lý khí tài. Thay vì vung những khoản tiền khổng lồ lên tới hàng chục triệu đô la Mỹ để nhập khẩu một chiếc xe tăng thế hệ mới từ nước ngoài, thì chúng ta lại chọn một lối đi vô cùng thực dụng là tận dụng và nâng cấp triệt để kho vũ khí khổng lồ sẵn có của mình. Việc nhà nước ta chọn cái thái độ im lặng để âm thầm nghiên cứu và tự chủ công nghệ quốc phòng tuyệt đối không phải là sự yếu thế hay tụt hậu, mà đó là một nước cờ mang tính toán chiến lược cực kỳ sâu sắc nhằm bảo toàn nguyên khí quốc gia. Nhắc lại một chút về cái hệ quy chiếu lịch sử thì dòng xe tăng hạng nhẹ Tâm 76 này đã từng là một huyền thoại sống của bộ đội tăng thiết giáp Việt Nam trong những năm tháng kháng chiến chống Mỹ cứu nước vĩ đại của dân tộc. Ngày đó, cái bọn tình báo của Lầu Năm góc cậy mình có máy bay trinh sát hiện đại bay rợp trời, nên chúng nó vô cùng tự tin rằng quân giải phóng không tài nào có thể mang được vũ khí hạng nặng vào tới cái chiến trường miền Nam khốc liệt. Thế nhưng cái đầu của người Việt Nam mình nó lạnh và chứa đầy những mưu lược xuất quỷ nhập thần, khiến cho bọn chúng không thể nào lường trước được kịch bản là xe tăng của ta có thể âm thầm bơi qua những con sông lớn để tập kích bất ngờ một cách thần tốc. Trận đánh đi vào sách giáo khoa quân sự tại cứ điểm Làng Vây năm 1968 là lần đầu tiên những chiếc xe tăng lội nước Tâm 76 xuất trận và đã giáng một đòn sấm sét nện thẳng vào đầu những tên lính thủy đánh bộ Mỹ, khiến chúng khiếp vía đến tận già. Khổ một nỗi là anh hùng thì cũng phải có lúc tuổi cao sức yếu, bởi vì cái vỏ thép nguyên bản của cỗ xe tăng Tâm 76 này nó cực kỳ mỏng manh khi chỉ dày từ 6 cho đến 14 mm nên rất dễ bị tổn thương trước các loại súng chống tăng đời mới. Chưa kể là cái khẩu pháo chính dâm 50 South mang cỡ nòng 76,2mm của nó ở cái thời đại bây giờ thì sức xuyên phá đã không còn đủ sức để gãi ngứa cho những cỗ xe bọc thép hiện đại được trang bị giáp phản ứng nổ chằng chịt nữa. Chính vì nhìn rõ được cái huyệt đạo chí tử đó nên nền công nghiệp quốc phòng của nước ta đã quyết định đập đi xây lại gần như toàn bộ cái hệ thống hỏa lực và năng lực quan sát của con quái vật lội nước này để nó có thể đáp ứng được yêu cầu của chiến tranh hiện đại. Khẩu pháo cũ kỹ đời Tống ngay lập tức được tháo bỏ để dọn đường cho việc lắp đặt một hệ thống hỏa lực mới mạnh mẽ hơn rất nhiều, và trong tương lai gần thì cỡ nòng hoàn toàn có thể được đẩy lên mức 100mm để đồng bộ hóa với hệ thống hậu cần của những chiếc xe tăng Tâm 54 và Tâm 55. Và cái điểm ăn tiền nhất trong toàn bộ cái dự án lột xác này chính là hệ thống điều khiển hỏa lực quang điện tử đa kênh đời mới, cho phép kíp lái có thể ngắm bắn cực kỳ chuẩn xác trong mọi điều kiện thời tiết, kể cả là đêm đen như mực hay là sương mù dày đặc. Sự kết hợp hoàn hảo giữa một cái khung gầm đã được chứng minh về khả năng bơi lội tuyệt đỉnh với một khối óc điện tử hiện đại của thế kỷ 21 đã biến chiếc Tâm 76 thành một cỗ máy chém thực sự ở những khu vực địa hình sông nước chằng chịt như vùng đồng bằng sông Cửu Long. Nếu anh em chịu khó bóc tách kỹ cái bài toán kinh tế đi đôi với an ninh thì sẽ thấy ngay cái ý đồ chiến lược vô cùng cao tay của nhà nước ta trong việc phân bổ cái nguồn ngân sách quốc phòng vốn không phải là vô hạn giữa bối cảnh thế giới đầy biến động. Bây giờ mà cầm tiền đi mua một cỗ xe tăng lội nước đời mới của nước ngoài thì cái giá của nó chắc chắn không hề rẻ một chút nào. Và quan trọng hơn là chúng ta sẽ lại rơi vào cái thế bị phụ thuộc vào nguồn cung cấp phụ tùng thay thế của cái nước bán vũ khí cho mình. Đó là cái điều tối kỵ đối với một quốc gia luôn lấy nguyên tắc độc lập tự chủ làm kim chỉ nam cho mọi hành động và luôn đề cao cảnh giác trước mọi mưu đồ can thiệp từ bên ngoài vào công việc nội bộ của đất nước. Nhờ cái việc tự chủ được công nghệ nâng cấp vũ khí nên chúng ta đã tiết kiệm được một lượng ngoại tệ khổng lồ để có thể dồn toàn lực bơm máu cho những dự án phát triển kinh tế vĩ mô và thu hút các tập đoàn công nghệ lớn đến đầu tư tại lãnh thổ của mình. Sự giàu mạnh về mặt kinh tế sẽ lại tạo ra một cái lớp áo giáp vô hình bảo vệ vững chắc cho an ninh quốc gia từ xa và biến đất nước trở thành một điểm đến an toàn tuyệt đối trong mắt bạn bè quốc tế thay vì ném tiền qua cửa sổ cho việc chạy đua vũ trang. Chính vì xác định rõ cái tư tưởng là không dựa dẫm vào ai cả nên việc rèn giũa năng lực của nền công nghiệp quốc phòng nội địa là cái con đường độc đạo duy nhất để chúng ta có thể tự tin bảo vệ từng tấc đất tấc biển mà cha ông ta đã phải đổ biết bao nhiêu xương máu mới giữ lại được. Sự trỗi dậy của những cỗ xe tăng Tâm 76 phiên bản lột xác không chỉ đơn thuần là một cái thành tựu về mặt kỹ thuật quân sự mà nó còn là một lời khẳng định đanh thép về trí tuệ và sự sáng tạo không có giới hạn của những người kỹ sư mang trong mình dòng máu lạc hồng. Nhìn sang các quốc gia khác ở khu vực Trung Đông như là đất nước Iran, khi họ liên tục bị cấm vận và bao vây cô lập thì họ cũng đã phải tự mình nghiên cứu chế tạo ra hàng loạt các mẫu vũ khí nội địa, khiến cho cả bộ chỉ huy quân sự của Lầu Năm Góc cũng phải mất ăn mất ngủ. Dù rằng nền kinh tế của Iran vẫn còn phải chật vật giải quyết rất
rất nhiều cái điểm yếu mang tính cố hữu do tác động của những lệnh trừng phạt tàn khốc của Mỹ, nhưng cái năng lực tự chủ về mặt công nghệ quốc phòng của họ thực sự là một điểm sáng đáng để các nước khác phải nhìn vào mà suy ngẫm. Nước ta thì may mắn hơn rất nhiều khi không phải gánh chịu những cái đòn trừng phạt khốn nạn như thế, bởi vì sự tài tình của chính sách ngoại giao khéo léo đã giúp chúng ta làm bạn với tất cả các siêu cường trên thế giới mà không làm mất lòng bất kỳ một ai. Đấy chính là cái nghệ thuật ngoại giao cây tre vô cùng uyển chuyển nhưng cũng cực kỳ vững chắc ở cái phần gốc rễ, khiến cho cả người Mỹ hay là bất kỳ một thế lực nào khác cũng phải nể trọng và muốn thiết lập quan hệ đối tác chiến lược toàn diện với quốc gia của chúng ta. Sự linh hoạt trong cách ứng xử đã biến nước ta thành một thỏi nam châm, thu hút hàng chục tỷ đô la Mỹ vốn đầu tư nước ngoài, mỗi năm tạo ra một cái vòng xoáy kinh tế khổng lồ, cuốn trôi mọi mưu đồ xấu độc của các thế lực thù địch muốn kìm hãm sự phát triển của dân tộc. Quay trở lại với cái đặc thù địa hình của đất nước Việt Nam mình thì với 3/4 diện tích là đồi núi hiểm trở và một mạng lưới sông ngòi kênh rạch chằng chịt, đặc biệt là ở khu vực phía Nam, thì những chiếc xe tăng lội nước hạng nhẹ luôn là một thứ vũ khí không thể nào thay thế được. Những cỗ xe tăng chiến đấu chủ lực to xác nặng nề như Tâm 90, dù có sức mạnh hủy diệt khủng khiếp đến đâu thì khi mang xuống cái vùng đồng bằng ngập nước cũng sẽ nhanh chóng biến thành những cục tạ mắc lầy không thể nào cơ động linh hoạt và phát huy hiệu quả chiến đấu được. Đó là chưa kể hệ thống cầu đường ở những vùng sâu vùng xa của nước ta phần lớn đều có tải trọng giới hạn, nên việc di chuyển những cỗ máy nặng tới hơn 40 tấn rầm rập trên đường là một điều không hề khả thi trong điều kiện tác chiến cần sự thần tốc và bất ngờ. Thế nên cái con quái vật lội nước Tâm 76 với cái trọng lượng siêu nhẹ chỉ loanh quanh ở mức 14 tấn mới chính là ông hoàng thực sự ở những cái địa hình sình lầy này, khi nó có thể lao xuống nước nhẹ nhàng và bơi với tốc độ xé gió bằng hai cái chân vịt được thiết kế cực kỳ thông minh ở phía đuôi. Sự lột xác của Tâm 76 nó không chỉ nằm ở bề ngoài mà nó là một sự can thiệp sâu sắc vào phần hồn của cỗ máy bằng việc trang bị thêm hệ thống thông tin liên lạc kỹ thuật số thế hệ mới, giúp cho các xe tăng trong đội hình có thể kết nối với nhau một cách thông suốt tuyệt đối. Ngày xưa các cụ nhà mình đi đánh nhau nhiều khi chỉ có thể dùng cờ tín hiệu hoặc là hệ thống vô tuyến điện hay bị nhiễu sóng để liên lạc với nhau, khiến cho cái sự phối hợp chiến thuật đôi khi gặp phải vô vàn khó khăn và bị hạn chế rất nhiều trong các tình huống cần sự xử lý khẩn cấp. Thế nhưng bây giờ với hệ thống truyền dữ liệu chống nhiễu tân tiến thì vị trí của từng chiếc xe tăng Tâm 76 nâng cấp đều được hiển thị rõ nét trên màn hình kỹ thuật số, biến chúng thành những con mắt điện tử vô cùng sắc bén để cung cấp thông tin tình báo theo thời gian thực cho toàn bộ chiến dịch. Thậm chí các kỹ sư Việt Nam còn tính toán đến cái việc bổ sung thêm các tấm giáp hộp hoặc là giáp phản ứng nổ ở những cái vị trí yết hầu để tăng cường khả năng sống sót của kíp lái trước sự dòm ngó nguy hiểm của các loại súng chống tăng vác vai của địch. Việc biến một cái khung gầm có tuổi đời hơn nửa thế kỷ thành một nền tảng vũ khí tích hợp công nghệ cao là một cái bài toán cực kỳ đau đầu, đòi hỏi sự am hiểu tường tận về kỹ thuật cơ khí cũng như là việc làm chủ hoàn toàn các hệ thống phần mềm điều khiển hỏa lực. Và cái việc chúng ta làm chủ được toàn bộ cái quy trình này đã chứng minh cho cả thế giới thấy rằng người Việt Nam không chỉ giỏi trong việc dùng mưu mẹo đánh du kích mà chúng ta còn hoàn toàn đủ năng lực để tự hào đứng chung mâm với những quốc gia có nền công nghiệp quốc phòng phát triển nhất. Chúng ta thừa hiểu rằng ở cái thời buổi hiện nay, việc mang một đống tiền đi nhập khẩu vũ khí của phương Tây không chỉ đơn giản là mua một món hàng mà nó còn đi kèm với hàng tá những cái điều kiện ràng buộc khốn nạn về mặt chính trị và nhân quyền mà bọn chúng luôn cố tình gài gắm vào trong các bản hợp đồng. Bọn Mỹ hay là châu Âu lúc nào cũng ra giả cái bài ca dân chủ nhân quyền để gây sức ép và sẵn sàng cắt đứt nguồn cung cấp linh kiện vũ khí bất cứ lúc nào nếu như quốc gia mua hàng không ngoan ngoãn, nghe theo sự chỉ đạo của bọn chúng trên các diễn đàn quốc tế lớn. Nước ta với cái truyền thống bất khuất kiên cường muôn đời nay thì tuyệt đối không bao giờ có chuyện chịu khom lưng uốn gối để đánh đổi sự độc lập tự chủ, lấy mấy cái món vũ khí nước ngoài được định giá bằng những cái tiêu chuẩn kép hết sức nực cười và đầy tính đạo đức giả đó. Thế nên cái thái độ im lặng thu mình lại để tập trung toàn bộ nguồn lực quốc gia cho mục tiêu phát triển kinh tế nội địa và tự mình nâng cấp các hệ thống vũ khí cũ như Tâm 76 là một cái nước cờ ngoại giao vô cùng khôn ngoan để chúng ta vừa có đồ ngon để dùng lại vừa không bị ai nắm thóp. Lợi ích quốc gia luôn luôn được đặt lên cái bàn cân cao nhất và mọi cái bước đi chiến lược dù là nhỏ nhất trên bàn cờ địa chính trị đều được bộ máy lãnh đạo của chúng ta tính toán một cách cực kỳ cẩn trọng để ngăn chặn mọi âm mưu chia rẽ chống phá. Cái sự việc một số ông lớn trên giang hồ thỉnh thoảng lại ỷ thế làm càn đem quân đi bắt nạt các nước nhỏ rồi dính vào một cái vũng lầy không thể nào rút chân ra được chính là cái bài học xương máu đắt giá nhất về sự ngạo mạn và ảo tưởng sức mạnh trong việc giải quyết các xung đột bằng vũ lực quân sự. Chúng ta tuyệt đối không kích động chiến tranh, cũng chẳng bao giờ đi bơm vá để làm sứt mẻ mối quan hệ ngoại giao giữa các quốc gia láng giềng, mà chỉ âm thầm mài giũa những cái thanh gươm và tấm khiên của riêng mình để sẵn sàng đập tan mọi cái ý đồ xâm phạm vào bờ cõi thiêng liêng của Tổ quốc.